lịch sử. Theo thông tin lan truyền chiều nay, chính phủ Việt Nam sẽ ban hành lệnh cho người dân các tỉnh miền Bắc và Bắc Trung Bộ nghỉ 10 ngày, bắt đầu từ ngày 20 tháng 7, để phòng tránh siêu bão được dự báo mạnh nhất lịch sử từng đổ bộ vào Việt Nam.